Ok, bắt đầu kênh livestream của tối ngày hôm nay thôi. Chứ mọi người là con Assassin's Creed và Hala. Thì bây giờ tôi đang theo cái lịch đó là mỗi ngày một con game khác nhau. Cái hôm qua tôi like con ta rồi thì hôm nay like con Assassin's Creed. Rồi vô game luôn thôi. Tập 25 rồi ta. 6 rồi. 26 tập hả? Đâu vậy? Tại mỗi lần tôi like cái con này á hồi mới tập đầu á, có 1 tiếng rồi. Chưa tới 1 tiếng nên nó kéo qua tới 20 mấy tập, chưa đi tới đâu. Nửa game mà anh em. Phải 50 tập. Phải làm hết nhiệm vụ chính thì anh em mình đi kiếm bộ đồ của thần Thor. Rất là đốc nữa, rất là đốc cũng ngầu lắm. Giờ đây thì nó chỉ thằng Trung Quốc. Biết xong cái ông gì rồi đây nè, chết còn nằm đây nè. Sư cái thằng dùng đó là thuộc thằng về thằng này rồi. Giám mục chết chưa, chết trước mặt mày luôn. I won't miss him, but Atcha will need some time to grieve. Ngại ngại nó cái đi. You fought well, ferocious swan. Notched a few scars on your baby fat today. Yes, but they will heal, and stronger than before. Lincolnshire is yours to lead, Elderman. The hardest fight begins now. The din of Chỉ khó khăn hơn bây giờ mới bắt đầu. in my ears. I think I now know what it means to be a leader. Good. I would ask a favor if I could. Xin thêm ổn vệ nếu được. Gì? Nói đi. Cái thằng này một As việc nữa. Elderman, my life may be a dangerous one, for a time anyway. Would you allow my swan burrow to take refuge in your settlement? At least until I feel all danger has passed. We'd be happy to have her. Thank you, my Có nghĩa là sturdy thằng này quận chửi nhưng mà nó muốn The mead halls of my muốn ở chung với làng của mình á, tránh nạn thời gian. Bây giờ cũng quá nguy hiểm, nếu mà đi một mình nó sẽ bị giết. Bây giờ là tôi bảo kê cho. Blast it. I am a horror with goodbyes. It'll do for now. Now it seems the wind calls me back to Ranji. Let's tell her the good news. Bạn Thành ơi. Rồi. Đây này nhưng mà kệ đi ha. Về chỗ của Ranvi thôi. Chỗ đó có dịch chuyển không ta? Dịch chuyển nó mà muốn lụm. Về đây. Ủa? Nó không hiện nhiệm vụ ta? Sai rồi đó. Tôi kêu giờ tôi về báo tên như Ranvi. Map ra. Cái này
Wolfgar. So glad to see you. Sao để làm nhiệm vụ đó sao? Mấy nhóc trong làng. Quat tiden die Eivor. Âm thanh tôi ổn không ta? As a friend to us. Wonderful news. And who Hello. is our ally there? The boy Hunwald. Đây chắc nó có thù hết á. of Lincolnshire. Trước giờ nó bị âm thanh nó. The Tôi nói Lion, đâu. an elderman? Well, should he ever wish to call for aid, he need only shout. Còn 2 vùng đất nữa thôi là xong. Có phải không? À không, còn nhiều chứ. 1, 2, 3, 4 cái nữa. Bây giờ nhà coi nó có cho mày cái gì không? Bây giờ cho ngủ coi. Have a new letter. Thư mới. Và ai cha này là bà cái bà master. Bộ này cũng đẹp nè. Tháo bớt cổ tự ra. Mình không có mặt nữa, tháo ra đi. Bộ này mình đang mặc mà đúng không? Bộ giáp thò. Cái nào xịn hơn? Nào không có chừng. Đây còn máu đại đi. Bộ gia tộc quạ. Thôi đi đây. Mới tới định cư theo viễn cảnh mê hoặc ngay sau các vị thần. Sâu hơn nhiệm vụ phụ đây. Con Rambi từ từ đi, nói chuyện sau. Bây giờ tôi đi xây cái bảo tàng nè. Cái bảo tàng đó là để mình đi làm được mấy cái mặt nạ của La Mã mình đưa cho ổng. Sẽ tặng thêm chỉ số. Đây ông này nè. Đây thôi. Đây nhiều mà. Bảo tàng. Trên 6 rồi. I suppose it would... Salve, Eivor. We have not yet been introduced. I am Octavian Claudius Britannicus, a collector of Roman relics. Quite a name you have. Tên dài ra nội. What good I will bring to the settlement? You need only look to the Octavian. greatest empire the world has ever known. Yes, I've seen their great ruins. Always impressive. But you have not seen them restored to their former glory, and I can help. Eivor, have you ever been Anh đã từng yêu in chưa? love? Why do you ask? Sao nói vậy? You know the feeling of having your very heart pulled from your chest as it pursues the elusive object of your desire.
I wonder if you have ever known the bitter agony of seeing your beloved in the arms of another. I have known such a pain, and Maximus was One of your lovers. Oh, gods, no! No. Maximus is a snake and a leech. A slime-encrusted bloods. He stole from me my beloved. A perfectly preserved statue of a legionnaire. It is all I desire in this world. Last I heard, Maximus was holed up in and around London, holding my beloved captive. Lear, if you should ever see him, give him my regards. By that I mean spit on him, then recover my statue. Nhiệm vụ phụ. Ủa và là mã 5. I'm off. Hai sơn thái. Valet! I suppose it will do for the... Thêm nhiệm vụ rồi. Kình địch đáng nhớ. Tìm mà nói chuyện với thằng này về bức tượng lính La Mã. Ông Octavian này ổng nhờ mình là lấy bức tượng La Mã cho ổng. It lacks the grandiosity of the empire at its peak. You don't like it? It's not... Xa vậy? Đợi chút xíu đi lấy sao. Tôi coi nằm đâu đó. Ông cũng lấy được á, tại mình chuyển được nè. Bây giờ hoành lại nhà chính đã. Hoành lại nhà chính nhận nhiệm vụ của con Ranvi. Đi tiếp tục mở đất thôi. Story này tôi bận nữa rồi, không xem được ok không sao. Bữa nào rảnh thì vô coi thôi. Giúp tôi một like là được rồi. Giúp tôi một like là ok. Bữa sau vô anh em mình có thời gian nói chuyện nhiều hơn. Ê, mình hình như tôi rung chuông này là tôi tăng được thêm máu không ta? Cộng thêm được 50 máu nè. Sẽ thường ngựa chiến nè. Chơi. Tôi like rồi, ok. Nhậu ê. Gõ này là tới giờ nhậu. Ok, bye Sơn Thái. Tốn tiền đấy. Tăng thêm nhẹ khí. Chặt cái đầu heo. Mỗi lần nhậu vậy là mình được tăng thêm máu với tăng thêm đam đấy. Tăng luôn, như cái này là tăng luôn á. Có tiền cái đè tăng cái này thôi. Sẽ thường cận chiến. Máu là cả khúc rồi đó. Thôi vô nhận nhiệm vụ của con Ranvi. Come to me. Tranh thủ anh chưa về. Đó. Làm việc. Should we take this to your chamber? No need. I want to see the Alliance map. Tiếp tục. 6 hả? Chín. Hai cái này được 160 hết. Chắc qua đây luôn đi. Xong cái vùng đất này luôn đi rồi xuống vùng đất kia. What of Essex? We received a summons from the Elderman and his Lady of Colchester, requesting you specifically for a matter of great secrecy. Foreboding. Who is this Elderman? Chỗ này là ai? One of King Alfred's lackeys? According to my scouts, he is a man who cares more for his own indulgences than the safety of his people. Approach with care. Đi. I will leave at once. An alliance Một là đề nghị bất thường. invaluable, but go with caution. Bắt đầu từ đạn
game á là phải từ giữa game lúc mà thằng xích gặp bị bắt á là nó mới hay, như đoạn này, mấy đoạn này nè. Rồi mình ghé ngang cái chỗ lại săn thú. Impressive. Never seen anything like it. Từ thợ săn. Phần thưởng ngon. Bộ này bộ giáp thợ săn á, tôi giết được một con này nè, chó sói, gấu, đĩ đồi ha. Giết hết đống này mình sẽ được bộ đồ đó. May I see your stores? Done for now. I brought something for you. I could really use this. Rõ được mấy cái này là phần thưởng nè. We always have need for this. Cái này thì không cần lắm. Kháng tầm xa. Này mấy món tôi không cần không à. All done. Thôi được rồi, Must đi take rồi. my leave. So long. Until next time. Để mình được cái giáp tay đó. Này ha. Trên đường tới đây thì mình sẽ ghé cái chỗ này. Này nè, đó. Phụ. Chỉ ở đây thôi. Để lấy cái bức tượng La Mã trong kia đó. Này thì tôi có thêm 1,5 đến 2 tiếng để làm con này. Tính ra khu đựng đồ quá trời đồ rồi, chưa làm nữa. Đánh dấu nhiệm vụ đã. Ồ, nó ngay đây luôn trời. This land, my friend. Nhà của Maximov ở trung tâm London, gần lối chính. À, thằng này hả? If I find one crack, that statue is as fragile as the rest of... I have a friend who needs that little Roman man you have. Octavian of London. I have a guess who your friend is. And no, Osbert cannot have his greasy pedestrian Này fingers chắc không on trả đâu. something so exquisite. Osbert. Oh, that is delicious. Yes, Osbert. A name fit for a poor failure. It'll cost a cow's weight in silver to get it in his hands. Không chịu, không chịu. Tốn tiền, Then you'll just 630. have to return with more coin. Dane. I need to keep my Nó không chịu trả cho mình. out of the way if I am to steal that statue. And costs more than the hovel you call a... Rồi, nó có bức tượng trong nhà rồi, từ từ. Ừ. Đáng lẽ ăn cắp chìa khóa để lấy rồi không cần phải If I find one crack, that statue is as fragile as the rest of my collection and costs more than the hovel you call a home. Just a clay man with his Dominus cock out. autum et supplementum alpha per liquidia domino.
I have an odd job and can pay you coin. I can pay you even more coin to not ask questions. You sound like my father. What do you need? If you try to chop me up to bits, I'll scream. I just need you to keep a man busy while I take back something he stole from me. Ăn cắp If và you chìa khóa của nó. can't, then deal. But we need a signal for if he's coming and for when you're all clear. I'll make this noise. Caw, caw! If he's coming your way, and you make it when you've got the thing. This noise. Close enough. Cái kia là mất 120, cậu này mất 65. Odd jobs for coin. Odd jobs for coin. Bán tôi chui vô tôi chậm. Có đường vô à? Em nhà lóc này coi. Hai Nhung. If I find one crack, that statue is as fragile as the rest of my collection and costs more than the hovel you call a home. Just a clay man with his cock out, you nutter. Không được rồi, tôi tốn tiền với vụ này rồi. Còn bao nhiêu tiền đây? Có 3.000 luôn mà. Chắc phải đầu tư thôi. Bỏ 65 ra. I have an odd job. You sound. I just need If you pay, I'll make this noise. this noise. Close enough. Tới đây đây. Làm chuyện nhanh. Greetings, Lord. I heard you buy things the giants left behind. Romans, yes. But go on. Yeah. Well, my father, he found a great deal of these things by the house. Coins and hex and stuff. Tượng nè. Còn đáng giá nha, rồi đem. Let's back to Osborne. Hai go game. Âm thanh anh ổn chưa em? There's one with curly. Enough babbling! Someone is in my home! Run! Caw, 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 caw. Great work. Try to keep out of trouble. I don't make promises I can't keep. But you paid me in full, so I won't break your knees. Xong. Odd jobs for coin. Odd jobs for coin. Giờ quay về chỗ ông Octavian để trả nhiệm vụ. Ổn mà, ok. Hình như là bữa giờ cái âm thanh của anh nó bị không có thu được full tiếng đúng không? Nghe cả tiếng thở luôn à, ok. Hôm nay anh bệnh á. Thở không nổi luôn. Ho quá trời. Bữa giờ em coi em thấy anh livestream anh ho đó. Cái này đỡ rồi đó, cái này đỡ bớt ho à. Còn có đàm thôi. Rồi, đi đưa bức tượng trong kia. Tượng này không đáng chi với số tiền 65 đô cho tôi giết ông luôn. Tốn hết 65 đô để lấy bức tượng đó. À nãy xui hên nha. Suy nghĩ 120 nó nhiều tiền quá nên mình không được. Con nó đưa nó 120 lấy bức tượng là coi như lỗ mẹ rồi.
Không uống thuốc lâu hết rồi, anh hết rồi, nói chung là cũng đỡ. Anh là anh ti với thuốc kìa. Còn nặng, bị nặng lắm anh muốn uống thuốc kìa. Octavian, I have something Tôi chắc chắn có thứ anh thích. may interest you. Maximilian sends his regards. What? He Hắn đến sau, gave this to hắn you? để tiện That perfect cầu toàn little mà. wretch. How did he bring himself to part with it? Thôi hắn là nở xa nó. Questions, hear no lies. I only hope you enjoy it, and that neither of us Cắp have to mà. see that man again. Oh, thank you, Eivor. Thank you. I must be on my way now. Goodbye. Bonum fortunum. Như vậy thôi à? Travels, Eivor. Có tiền hả? Ẩu rồi. Kệ đây có kinh nghiệm cũng được. Kinh nghiệm. Ẩu rồi. Mất 65 đô, 65 đồng. Xong rồi phải tốn thời gian đi nữa. Tới cái chỗ này. Làm dụng cái map nè. Coi có đường nào gần để đi không. Đánh chiếm cao vậy. Có đường này đi xuống là nhanh nhất nè. Cái từ đây xuống rồi. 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 Dấu. Và đánh dấu vị trí lại ông thôi, đâu biết đường đâu đi. Cái ngựa thôi, xa lắm nha. Cây 2. Đây. Có 22 cây. Trên đường đi thì có con gì thì giết con đó rồi. Mày xạo. Bá assassin này nặng bao nhiêu ghi hả? 60 mấy ghi em, 65 ghi rồi. Nó nặng ngang con GTA 5 á. Mày thì chạy. Trên đường đụng con nào giết con đó. Tên bức của tôi. Tôi qua xong rồi. Sao quá. Có hình thấp mà game nặng hơn GTA 5. Nhiều lắm em, nhiều con lắm. Sim 4. Là sim 4 nó kén người chơi nha. Con lợn. Nào nữa không? Ở đây có một cái đồn địch. Chắc tôi chiến luôn. Chạy đi. Chắc chút xíu mình cũng quay lại làm nhiệm vụ ở đây rồi, nó cho cái đồn lên. Còn số người nặng quá em tính qua The Sim 3 chơi cho nhẹ hơn. Có con quạ đỡ ghê á. Lúc này tôi tẻ rồi. Góc này không chết được nữa. Xa quá không chết được.
che rồi. Nó xuống chiến rồi. Còn nó là xuống chiến luôn. Bây giờ chết luôn một đỡ. Phá chồng rồi. Vô đây, vô thôi. Lâu lắm mà anh không muốn chơi The Sims 4. Còn nó còn thương hiệu của kênh anh luôn. Thằng này không leo xuống. Nó không ngơ này. Đổi. Không leo vô. Một cái lên đây luôn. Khó chịu luôn. Show me what lies ahead. Khó quá. Kẹt rồi. Aid me. Be my eyes. Kẹt rồi, tôi kéo không ra ta. À. Tại. Tính là sư muốn chơi chưa có hết mấy cái DLC. Không có thời gian chơi. Ở con này còn có thời gian chơi. Chắc mình sẽ kéo chỗ này cái. Đi mở mắt trước đã. Cái Thành ơi, nguy hiểm nè. Chưa tới mà. Cái này cái Thành này trong nhiệm vụ á. Chắc mình chạy vòng qua thôi. Tốt bên kia. Thấy nè. Và luôn. À, có thằng này, thằng đối đáp. Tôi chưa nó đấu Good morrow, good morrow. I stand here on behalf Sứ giả đối of đáp. Lady Elect of Colchester, famed mistress of the flight. Do you seek an audience? I've never heard of her. Based on your appearance, I'm thoroughly unsurprised. Nevertheless, do you wish to challenge her? I do. chiến rồi. Để mình tăng cái sự đối đáp của mình lên để giống như cái nhiệm vụ hồi nãy đáng lẽ mình không có tốn tiền đâu, tại đối đáp mình thấp quá, tốn hơn 6 làm được.
you are called to the field of fighting. Ah, a peasant. Cái lộn với con nhỏ này. Sound fighting. Please, place your paltry bet. Nhiều luôn. A pittance. Phải nhỏ phải cứ. I accept on the lady's behalf. She will begin. I have heard much about you, and none of it good. You've the softness and brains of a sheep. My verses are known all across this great land. Câu đúng nè. Cứ chọn câu đúng rồi. Nó tụi mấy ông chơi game á, ông ghi câu nào đúng câu nào sai cho mình rồi. Đừng cứ xả tiền ơi. Nè câu đúng nè, lụm. Mai, ủa nó nói tôi ăn mai. Có phao chứ không phải ăn mai nha. But instead, I'll persist till you beg me to stop. Lend a soul, for your words make me ill. Where did you steal that one from? Thus the Lady Alette has been beaten at last, by the one she was foolish to doubt. Now her herald must give me the sum of my bet, while Alette can but stand there and pout. Pay what is due and send this peasant away. I grow weary. Cái không lại. Kêu trả tiền đi. Quá mệt mỏi rồi. Thank you. Uy tín lên 3 liền. Dằn. Bắn ráp. Chỗ để mở map đâu. Kìa. Ở 85 mét. Cái khu này nó xem nhau ha, giống nhau. Trong nè vậy. Trên này rồi, để tôi leo lên. Này mình giải trí bằng con này đi. Ngày mai tôi up nha anh em. Tôi up. Ngày mốt mình sẽ quay lại GTA. Con GTA trong tuần này là xong rồi. San Andreas trong tuần này là xong. Xong con đó chắc là mình sẽ tạm ngừng GTA một thời gian để mình chơi những con game khác đã. Chơi một con game khác. Xong con game đó mình sẽ quay lại GTA lại. Và mình sẽ làm con GTA 5. Nó theo lộ trình của tôi là vậy. Con này thì nhanh thôi, con này chắc cũng tập là xong. Nếu mà tôi chơi dùng cỡ 1 tháng á, 20 ngày. Tại vì tôi chơi xen kẽ mà. Hợp lý. Tại vì mình làm liên tục. GTA nó cũng ngán. Em công nhận không? Mình cứ bắn dí nó ngán. Chứ đua xe nhiều hoài nó ngán. Rồi xuống. Nhiều cái để khám phá lắm nè. Nói chuyện với Bitan. Trưởng biến cái tàn tích này thành cái phủ của ổng. Còn Bitan này sao đây? Perhaps because you have drunk the barrel dry? Damn beer stand. His household is as poorly run as his land. Estrid is a good wife. Bên kia. Far better than he deserves. You would say that, Adrian. Your wife acts like a sow in a skirt. Có thể loại khác. Đây hả ta? Chỗ này là nữ à? Ui.
Sheathe your blade, lady. cất dao đi. I'm Abel Nhưng of the Raven clan. Here at your tôi đến từ làng Họa, gặp chồng cô là một người đem nữa. I am Estrid, wife of the Lord of Essex. Mà này vợ của lãnh chúa thôi. My lord is not at home. Có nhà. You don't speak as one from here. Where's your home? These rain-sodden bogs and fog-washed hills are not my home, thank Christ. Bà này không phải là người My grandfather người bản địa ở đây. He spoke of an appetite for conquest that ông chinh phục, ông lãnh chúa ông chinh phục những cái vùng đất khác cái xong rồi cưới bà này. All Frankish fire extinguished. I'm wary of rounding up Saxons. Is your husband stolen, drunk, or wayward? He'll be stalking the woodlands today, hunting game and ignoring the vital affairs of Essex. One such a săn rồi. called for you. If I can Cái săn rồi. I'll remind him of his duties. Ah, such would be a miracle. His favorite haunt is southwest of here. Phía nam, tây nam chỗ này. Attract the prey. God help him. With luck, he hasn't been eaten, but I'll return either way. Patience is a godly virtue, Adred. Tới trại của Tan, ông trưởng ở đây, chúa. Tượng bị sập xuống rồi để vậy luôn, mà dựng lên để mà thời kỳ loạn lạc á. Lúc này như kiểu nó tính ra cái khu này là ngày xưa là biết, em biết gì không, La Mã đó, đế chế La Mã mà nó sập rồi. Quân Ba Tư dẹp. Cầm lầy. Tôi có chơi con Son of the Roma. Con nó nói về chiến binh La Mã cũng kinh lắm. Chặt chém cái kiểu. Con đó tôi làm 3 tập lại en đó. Nên có thể coi kiếm lại trên kênh coi con đó hay. Có thể xong con GTA mình sẽ chuyển qua con game kinh dị. Tới nơi. Có chuyện rồi. Chết đi. Ôi có chuyện với quận trưởng rồi. Họ bị tấn công bất ngờ. Cha coi. Tưởng còn sống không? Họ bị một con thú tấn công. Thú khỏe đi giết ngựa. Ở săn đã biến thành con mồi của một con thú lớn. Kìa.
Pearson? Ready your weapon, or accept your fate as a feast for bears. This is one Saxon you won't kill today. It's the blood. Còn con nữa. Xong. You have my gratitude to stumble upon me in my moment of À, ông này quân trưởng nè. Perhaps you were Xem được chết. I'm Estridsend. Your wife and the Thanes of Essex both want your balls on a blacksmith's anvil. When do they not? You could return and report that the savage claw took me. Poor Beerstan, his exit pursued by a bear. And make the beast Lord of Essex in your stead. No doubt my Estrid would prefer his velvet paws to my calloused hands. So, who are you? A sellsword? I'm Norse, and no coin groveler. Intriguing. We Saxons hear only that Danes and Norse are ferocious barbarians, all teeth and claws, with little subtlety or wit. But ho! Are you the Norse I sent word to? I am Eivor of the Raven clan. You hinted at an alliance for the loan of my unique talents. Blood, yes. Let us return to Colchester at once, and we'll speak more of the delicate matter on my... Ông nào cũng gửi thư cho mình, gửi thư cho nàng họa nhà mình tới. Such a skilled fighter. It's good I came when I did. We lost many men on this hunt. Good men, all. They will have the proper rights and their families will be cared for. Your people sacrificed... Kiểu ông cũng muốn liên minh với mình nữa. They did. There is no balm for my tortured heart. Why did you ask me here? Do you believe in true love, Eivor? I have loved. But have you truly? Has a longing burned in your breast, a sweet, lingering pain, paralyzing you with its sting? There's pain enough in battle. I do not seek it out in love. I long for it. The thrill of a fight softly won. My wife Estrid lacks fire. She is a fish out of water. Căn bản là cái đất này nó cũng đâu có ưa gì người Viking đâu. Thấy mình đâu nó quýnh mình đó. It is true. Some with too much devotion. And I have not been a good and attentive husband. I have always been a plucked goose in matters of love. And a piss-poor ruler to boot. Strong must be the hand that steers the ship, Pearson. My hand would rather tug the catgut of a well-crafted bow. My eyes narrowing at the sight of prey. Aye, a crown sits heavy on the head. Then let us run wild and free in the woods as the wolves do. Live on our wits, prowl and stalk and feast. You have a romantic way about you, Pearson. Do not fret. My guards will not worry you when we are together. You mismark me if you think I'm capable of worry. Have you built your city in the ruins of another? No, these builders are lost to the annals of time. Far advanced of the Saxon hovels of Wattle and Daub, I have ambition to build a great palace myself, with mosaics and balmy courtyards. What stops you? That which stops all but the most creative minds. Coin, imagination, talent. And your people? Is Essex happy? That is a question I never really ponder. I suppose Nhà quân trưởng. I hope they are. Alfred believes I rule like a chickless hen, flapping and squawking over nothing but the farmer's dinner. He interferes? No, he disapproves. Is that not infinitely worse? But look, we are nearing my hall. I must face the wolves at my door before we discuss your favor to Essex, Abel. It may be I can speed your business along. Nào đây? Ready to help me fend off the spears of their displeasure? Let them speak their woes. I'll advise you if I can. Who is this owl, Bearston, that twitters in your À, hình như là sứ giả của vua Alfred đó. To help Essex navigate her brewing storms.
Now, my dear Nó brethren, cũng muốn liên minh với ông này á. perhaps you will start us off. What troubles you? You're a disgrace, Beerstan. Couldn't get a sow pissed in an alehouse. Alfred's men are crawling all over Essex. King Alfred, yes. Though it is within his right. Tụi này không phải kiểu quý tộc ở đây. Tại sao không có liên kết với vua Alfred? When the months are coldest, the mistletoe is full grown, cloaked in her winter strength. Meaning that we should weather this? Stay strong? Yes, that's it. Not bend in the wind like stalks of wheat. And you, Wyatt, what do you say? Your preparations for the Lammas festival. How can you think of spending so much coin when your people are starving? Drink, be merry, eat your fill, sing of great battles, for tomorrow we may die. There's no problem that mead and song can't solve. Do we not deserve such mirth? A great feast and happiness? The dark days of winter approach. Let us drink them away. And Aldrich, do you yap like a she-hound as Adred does? You know my thoughts, Beerstan. The feared. How can we give men to Alfred for his wars when our harvest suffers day by Thậm chí day? vua Alfred luôn. Refuse to send your men. Let Alfred's people die for his hopeless cause against the Norse. Then we refuse. Refuse our king? Has madness taken your wits, Beerstan? There. Have I not answered all your questions? You are a stain on this Shire, Beerstan. Useless. Useless. That's right. Yet still you haunt my hall. Be gone. I haven't time for your squabbling. Tôi chọn sai rồi đó. Chọn lại cái đoạn này. Ba ông đều không thích tôi luôn. Tôi chọn lại đoạn này coi được không. I'm glad you answered my summons. I did not expect such a skilled fighter. It's good I came when I did. You lost many men on this hunt. Good men, all. They will have the proper rights and their families will be cared for. Your people sacrificed much for your sport. Nghe đoạn này thôi. They did. There is no balm for my tortured heart. Nếu mà mình để làm phật lòng ba ông này luôn, ba ông này là giống như kiểu mà nắm chức vụ trong cái vùng đất này á. Ít nhất là mình phải được lòng một trong ba người. Bây giờ mai mốt còn hỗ trợ mình. There's pain enough in battle. I do not seek it out in love. I long for it. The thrill of a fight softly won. My wife Estrid lacks fire. She is a fish out of water, cold and dead. She showed great passion when I met her, keeping our thanes in check. Oh, they love her, it is true. Some with too much devotion. And I have not been a good and attentive husband. I have always been a plucked goose in matters of love. And a piss-poor ruler to boot. Strong must be the hand that steers the ship, Beerstan. My hand would rather tug the catgut of a well-crafted bow. My eyes narrowing at the sight of prey. Cái này để lưu lại cái đã. The crown sits heavy on the head. Then let us run wild and free in the woods as the wolves do. Live. Stalk and feast. You have a romantic way about you, Beerstan. Do not fret. My guards will not worry you when we are together. You mismark me if you think I'm capable.
Ready to help me fend off the spears of their displeasure? Let them speak their woes. I'll advise you if I can. Who is this owl, Bearston, that twitters in your ear? An advisor, nothing more. Here to help Essex navigate her brewing storms. Now, my dear brethren, Adred, perhaps you will start us off. What troubles you? You're a disgrace, Bearstan. Couldn't get a sow pissed in an alehouse. Alfred's men are crawling all over Essex. King Alfred, yes. Though it is within his right, the constant presence of his men is certainly an issue. Are they men or babes? If Alfred meddles in the affairs of Essex, send his men home in shrouds. Ah, we should challenge his right to rule. Was not Essex once a thriving kingdom of its own? We should fight, yes, fight! And you, Wyatt, what do you say? Okay, Your hợp lý đó. preparations for the Lammas festival. How can you think of spending so much coin when your people are starving? He should put his own ham fist in his purse and contribute coin to the festival. Yes, you worry about the cost of such a festival, one that thanks God for our great harvest. Contribute your own coin. Hợp lý đó. And Aldrich, do you yap like a she-hound as Adred does? You know my thoughts, Bearston. The feared. How can we give men to Alfred for his wars when our harvest suffers day by day? Refuse to send your men. Let Alfred's people die for his hopeless cause against the Norse. Then we refuse. Refuse our king? Has madness taken your wits, Bearston? There. Have I not answered all your questions? You are a stain on this shire, Bearstan. Useless. Sai kìa. Useless. Ta hết một cái rồi. Right. Yet still you haunt my hall. Be... Hết một cái rồi. Để tôi làm cho ok kìa. I'm glad you answered my summons. I did not expect such a skill. Rồi tôi đang này nè. It's good I came when I did. We lost many men on this hunt. Good men. Tôi bà này chắc chắn được. They will have the proper rights and their families will be cared for. Your people sacrificed much for your sport. They did. There is no balm. Tôi. Ready to help me. Let them speak. Who is this And advice. Now, my dear brethren. You're a disgrace, Bearstan. Couldn't get a sow pissed in an alehouse. Alfred's men are crawling all over Essex. King Alfred, yes. Though it is within his right, the constant presence of his men is certainly an issue. Are they men or babes? If Alfred meddles in the affairs of Essex, send his men home in shrouds. Ah, we should challenge his right to rule. Was not Essex once a thriving kingdom of its own? We should fight, yes, fight! And you, Wyatt, what do you say? Your preparations for the Lammas festival. How can you think of spending so much coin when your people are starving? He should put his own ham fist in his purse and contribute coin to the festival. Yes, you worry about the cost of such a festival, one that thanks God for our great harvest. Contribute your own coin, then. And Aldrich, do you yap like a she-hound as Adred does? You know my thoughts, Bearston. The feared. How can we give men to Alfred for his wars when our harvest suffers day by day? Do they not defend your land? Ở vậy đất rồi. You'll need all the men you can muster to fight the coming wars. The Danes are a great threat when provoked. Those we cannot ally with, we must fight or lose our lands. There!
Have I not answered all your Ok đó. questions? You are a stain on this Shire, Beerstan. Useless. Useless. That's right. Yet still you haunt my hall. Be gone. I haven't time for your squabbling. That ceased their prattling. A fine outcome, Eivor. The very soul of balance. A firm hand is all you need, Beerstan. Kết quả tốt đẹp được rồi đó. Bow on your helm. All this talk of hunting makes me long for the woods. Your wife awaits, Beerstan. Aren't you worried some other man will drench your sheets with his sweat? Ha! She does as she must. As do I. But you will discover this soon enough. You have done the impossible, Dane. Returned my errant gander to his coop. My pettish love. Such a stormy countenance clouds the sun of my return. Your thanes drank the ale the abbot gifted us. All of it. Now that is a tragedy my heart will not easily overcome. If he looked at me with the same affection he shows for hunting deer, marriage might have survived. So, what do you need of me? Our affairs are more of heart than of state, Eivor. What little passion there was between us faded into bickering long ago. We would have our freedom, Eivor. I from my wife, and my wife from Essex. I'm too sharp a weapon for so soft a task. Why not part and be done with it? Oh, were I a Dane, and divorce as simple as a slit throat. But it's not so easy as that. Explain yourselves, clear and plain, and I will do it. The poetry here is mind mud. We had a plan, a simple plan. A woman lost and a woman found. Some time ago, we paid a Dane to kidnap me and ferry me safely to Francia. As you can see, he did not deliver. He was certainly thorough in other regards. Some Norse can be quick to take coin and slow to earn it. If I give my word, it is not broken. Could we try the kidnap again? Much of the planning is done. It would only take a more trustworthy overseer. It should be a bold venture if we do. Loud and brash and seen by all. During our Llamas festival, merry peasants and guards with wandering eyes. Your return to Francia would need a swift ship, with a captain ready to leave England. We could ask him. I would have thought his steed and seamen spent. Come find me in the market, Eivor. Our unwelcome guests require food and ale to soften their anger. My wife is a gracious and attentive host, Eivor. The only thing that keeps my braying thanes at bay. And the woman found? A darling Maybud, Ulvida, my childhood sweetheart. I left her 20 years ago in Malden to marry my prickled pear. 20 years? Can an ember so cold be reignited? We can hope. You must fan the flame. Find her, bring her to my lakeside cottage, and light a bonfire there. I will know to come. I believe she lived in the last house in Malden. A small, sweet place where fond memories were made. I will do as you both ask, and ask Freya for success in this love game. Good luck in your endeavors, Eivor. Để tôi coi tóm tắt lại coi. Tôi coi cái nhiệm vụ nó sao đó. Chứ tôi có hiểu sai không? Cấp. Là hai vợ chồng này nè, hai cái bà vợ con lãnh chúa này nè, là cái hai người này cưới nhau là do là đính hôn của hai gia tộc á, nên hai người này không có yêu thương gì nhau. Tôi giúp hai người này làm là tách nhau ra cách hợp lý á, không thể nào mà gọi là ly hôn một cách công khai được, ảnh hưởng tới cái ước hòa bình của hai bên. Bây giờ là
Rồi phải giả bộ như là bắt cóc cái bà vợ của ông lãnh chúa. Còn bây giờ là mình sẽ đi gặp người tình của ông lãnh chúa, dẫn bà đó tới cung điện trước đã, xong mình mới lên kế hoạch tách hai người ra, hai dòng ra. Còn nói chung là hai người này không có yêu thương gì nhau. Thiệt tào lao. Cái này có cá không ta? Thấy cá. Thấy có cá rồi mà nó đứng nó câu ta. Xíu con quả nó gấp lên cho tôi. Cá mình thái. Cả 700 mét. Xa đó. Cắn chết con này rồi. Cắn chết con hù. Sói. Hụt hả? Hụt. Vài trăm mét nữa. Cù này cù của người dân nuôi. Sao mà săn thú rừng nữa. Bạn nãy giờ mình chưa có xài tới mấy cái skill quýnh nhau, nãy giờ chưa đánh nhau vậy trơn, tại lại làm nhiệm vụ không, chưa có chiến đấu gì nhiều hết đó. Giáp trong này kệ đi, hút mình dịch chuyển lại sao làm nhiệm vụ đó. Go, Zulin. The last house in Malden. All of us should be here. Cái nhà này quá. Vô đâu?
Anh nữa sao biết. Phá cái này hả ta? Trong này nè mà tôi không biết căn nào. Đâu ta? Someone was interrupted preparing the supper. Bắt đi, bị bắt đi rồi. A second bed. Olvida doesn't live alone. Bà đó không sống bây giờ một mình. Afida. Leave me be, warmonger. You have my sister. Is that not enough? Peace, boy. I'm not with these men. I came to speak with your sister. That's all. Thật bà ở chung với em. A day in Essex. Now here's a day riddled with strange portents and happenings. Why did they take your sister? Some of Alfred's men beat a child of the village for stealing bread. My sister would not stand by and see injustice done. Do you know where they're holding Olvida? Yet another stay at the king's pleasure. The prison camp at Brentwood, far to the west. I'll bring her to the lake house north of there. Meet us there if you wish. If you promise you will find her, I will. Sao vậy? Chỉ ơi, ra từ đây qua đây nó còn xa hơn từ đây qua đây nữa. Cái này chạy qua đi xa quá. Không chạy nhanh được.
to luôn. Bỏ đi. Đi săn. 200 mét nữa. Đó rồi. Show me. Phải chạy. Vô ám sát thôi. À giờ mới được chiến nhá. I must be careful now. Quá rồi. Chứ từ từ thôi, rồi mấy chỗ này nổ nó phát hiện á. Thấy tôi rồi. Thấy tôi rồi. Ở đây. Làm gì vậy? Ngáo. Cái này tẻ rồi. Chầu lắm. Đi. Nào quá. Rồi đi đâu ra từ từ.
Đại thằng ở đây nữa nè. This key should unlock Alvida's cage. Bắn là bị lộ liền. Thằng bắn với thằng cung thủ đó. Cái thằng này trước đã. Thằng này đã dụ mấy kia tới. Nó bắn cái này nổ nè. Bắn nổ không được. Không chết kìa. Chết luôn. This must be Bearston's love Alvida. They haven't broken her spirit. Trái vậy mà không chết. Khóa nữa nè. Khóa nhiều vậy. Bên kia có chìa khóa nữa kìa. Thú ra. Con đó. Cái chìa khóa này làm gì ta? Gương. Bắt để lấy cái gương này. Chúng cái bộ giáp này tôi cũng không xài tới đâu. Lên gấp. Bắt đầu chưa? Bên này nữa nè. Hết đồ đó. Còn bên kia kệ đi, mấy đồ tào lao khỏi lấy.
Bắt bà này về. What? What is this? You're not one of them? Stay quiet. I'm here to free you. I cannot walk. My ankle. They were not gentle with me. Then I will carry you. Who are you? Who risked so much to save me? A friend. Ba trăm mét. My bones ache. Nhà ven hồ. Bless the saints! Here you are, sister, safe and We're well. almost there. Không cho tôi vô. Gentler. Please. You'll soon be safe. Rest easy. Rest now. Soon you will be up and about again. Alfida! Did they hurt you? Takes more than some cockshy milksops to break my will. Beating a boy half to death for stealing bread? I'll not see it done. Growling bellies mean nothing to those pay swords. Ellerich, pay more mind to the world. It is cruel and dark for those who cannot stand up for themselves. Alvida, could we speak in private? He is a good boy. But without a father to guide him, he's grown softer than I'd hoped. I found him cowering like a frightened pup near your house. He may need a firmer hand. You would judge us? My parents died and left me alone with a babe when I was little more than a girl myself. Now speak plain, why have you come for me? I'm here at the request of Alderman Bierston. He wonders if you could love him again. Love him? Dear old Bierston, he remembers. He does. I've thought of him sometimes myself. But with my Bà brother, là già mà có đứa em trẻ bằng. I could not waste a life mooning. He has thought of nothing but you, Alvida. And with his wife, Estrid, returning to Francia, he sent me to find you. How it would work between me and him? I'm a poor woman. Have been always. But the alderman... Oh, God, help me. I'll give him a go. How could I not? Oh, bless. He'll come if you call. At the lighting of the bonfire, he'll ride here to meet you. Ellerich, come you and sit with us. I have something to say. My apple blossom girl. Is it really you? It is. Though crows have left their footfalls around my eyes. They still shine brightly, as when we were children. Bà kia đẹp không thích bà này. Aye, she has. And do you accept me, love? My heart feels like it will burst. Cái bà Give her time, Bierston. A passion rekindled in haste will soon fall to embers. Of course. You are absolutely right. And we have a lifetime to recapture what was mislaid. I hope it will not take that. And this young lad is Ellerich. cái bà vợ ổng đẹp hơn bà này. Hello, your worshipfulness. I am Bierstan, nothing more or less. And you are a fine, strong lad of... how old? 19 summers. He's all the family I have, Bierston.
If I'm to stay, you must welcome us both into your heart. We have one half of our bargain done, Birston. I will return with news of the other. Does this mean we're leaving Malden? You are, my boy, to live with me in Colchester. Perhaps I can teach you the joy of the hunt. Before you go, Elleridge, I suggest a long, slow walk around the lake. Now to plan the kidnap. Estrid waits for me. Dear Birston, I cannot believe you would come for me after all these years. Hold top nha anh em. Never stop thinking of you, Alvin. Còn chơi tiếp con này. Mày không kịp làm gọi là chiếm được cái vùng đất này. Rồi, cảm ơn anh em đã theo dõi video nha. Tôi up đây. Mai mình tiếp tục với GTA thôi. Ok. Bye bye.